Xúc đòn đi nha. Chạy tại vì vô tới gì ăn rồi anh ơi. Lò má nó chứ. Rồi rõ nha. Kêu Giang về đi, ai kêu Giang đi có gì đâu á. giặt cái bộ đồ mới vừa khô. Ông xài 2 số biết số nào? Rồi mẹ nó 2 số đi chứ giờ biết số nào. Thủ Thiêm. Thử thêm đi. Được. Thủ Thiêm nghe. Thủ Thiêm sắp xe đi chơi cái cỏ ở đường Nguyễn Lương Thành Trình là lúc lên tàu Thủ Thiêm nha. Alo, Thủ Thiêm Hỏi là 20 coi cái địa chỉ trái của mình đâu rồi. Hồi nãy nó chỉ nói gần cầu Thủ Thiêm mà, chứ nó không nói địa chỉ. 20 báo lại địa chỉ trái 20 ơi. 20 qua KBM. Đón nghe nè anh em ơi. Báo lại địa chỉ trái đi anh. Bên mở bộ đàm kia nha mấy bên ơi. Ở bộ đàm xe ở dưới chân á. Dưới chân kia có con thắt á. Đây. Tôi đi tới điểm cháy chưa? Đó, đừng đến điểm trái nha anh, mà anh báo lại điểm trái đi. Ở đường đến Cưa Thạch với tàu Thủ Thiêm á. Cưa Thạch có thêm được. Rồi rõ nha 20. Anh Phước có camera anh chụp luôn. Anh có gì vậy ta? Để cho mình ngăn quay nữa. Nào cầm đá bóng hả? Đâu có gì vậy? Đâu ta? Đây cái hình nè. Kìa đây. Đây nè.
Rồi rồi anh Phú ơi. 20 vậy đâu đi vô. Chạy tới vô cái lối này anh. Rồi đây đang cháy chưa? Đóng cửa lại, đóng cửa lại. Đâu đi vô thấy kiểm chế chưa? Đúng rồi Phú ơi. Đúng rồi. Đây kiếm cái chỗ đậu xe gần rồi. Mở đây. Kéo qua bên kia kìa.
Đốt. Đưa cái đầu vô trong đám cho chảy nước rồi chẩm. Ship. Đi đập mấy chỗ nào còn trái á. Đập cái góc bên nãy hai đậu đứng á, đậu á Khoa.